Lời nguyền bên dòng sông Tiền. Chú chó phá án Moon, một chú bách dê lông đen bóng, sủa điên cuồng bên bờ sông Tiền, nơi một chiếc ghe ma trôi dạt với vết máu khô. Trung tá Hoàng Minh, quân hàm 2 vạch 2 sao, cùng Moon dấn thân vào vụ án mất tích bí ẩn ở làng Cái Răng. Một chiếc vòng bạc, cuốn sách cổ và những viên ngọc quý hé lộ mạng lưới buôn lậu đằng sau lời nguyền sông Tiền. Ai là ông trùm sông Tiền? Liệu công lý có được thực thi giữa sương mù dày đặc và rừng dừa nước? Một câu chuyện trinh thám miền Tây đầy kịch tính, nơi lòng tham đối đầu với sự quả cảm của chú chó phá án và các chiến sĩ công an. Bạn nghĩ chú chó phá án Moon sẽ khám phá bí mật gì trong ngôi đền cổ? Hãy để lại suy đoán trong phần bình luận và cùng thảo luận. Đăng ký kênh và nhấn chuông để không bỏ lỡ những vụ án ly kỳ tiếp theo. Chia sẻ video này để lan tỏa câu chuyện về lòng quả cảm của các chiến sĩ công an. Lời nguyền bên dòng sông Tiền. Ghe ma trôi dạt. Dưới ánh trăng nhạt, sông Tiền lấp lánh như dải lụa bạc, xuyên qua màn sương mù dày đặc của làng Cái Răng, một ngôi làng nhỏ nằm ven bờ sông ở miền Tây Nam Bộ. Tiếng nước vỗ nhẹ vào bờ hòa lẫn với tiếng gió rít qua những dặn dừa nước, tạo nên một bản nhạc u ám, như thể dòng sông đang thì thầm những bí mật không lời. Ông Hai, một lão ngư dân tóc bạc, đứng run rẩy bên bờ sông, ánh mắt hoảng loạn nhìn chiếc ghe cũ trôi dạt vào bờ. Gỗ mục nứt nẻ, loang lổ những vết máu khô đỏ thẫm, như thể chiếc ghe mang theo lời nguyền từ đáy sông. Dân làng tụ tập, thì thầm về lời nguyền sông Tiền, truyền thuyết kể rằng những ai chạm vào bí mật của dòng sông sẽ biến mất mãi mãi. Tiếng chó sủa vang từ xa, xé tan không khí tĩnh lặng. Trung tá Hoàng Minh bước đến, dáng cao gầy, bộ đồng phục công an màu xanh lá ô liu lấp lánh dưới ánh trăng, quân hàm 2 vạch 2 sao trên cầu vai sáng lên như một lời tuyên bố về sự kiên định. Bên cạnh anh là Moon, chú chó bách dê lông đen bóng, tai vểnh, mắt sắc như dao, mũi đánh hơi liên tục quanh chiếc ghe. Dân làng tản ra, nhường đường cho người chiến sĩ và chú chó trung thành. Hoàng Minh quỳ xuống, kiểm tra vết máu khô trên ghe, ánh mắt sắc lạnh. Máu này không mới, nhưng cũng chưa quá cũ. Anh lẩm bẩm, ghi chú vào sổ tay bằng cây bút bi đã sờn mực. Moon gầm gừ, mũi chạm vào đáy ghe, nơi một chiếc vòng bạc nhỏ lấp lánh dưới ánh đèn pin. Những ký tự khắc trên vòng bạc lạ lùng, không giống bất kỳ ngôn ngữ nào anh từng thấy. Ông Hai run giọng, đôi tay gầy guộc nắm chặt cây gậy tre. Trung tá, đây là ghe ma. Lời nguyền sông Tiền lại ứng nghiệm rồi. 3 người trẻ đã mất tích trong tháng này, thằng Tý, con Lan, thằng Hảo, không một dấu vết. Hoàng Minh không đáp, chỉ ra hiệu cho đội điều tra, gồm 3 thành viên trẻ, Nam, Linh và Hùng, phong tỏa hiện trường. Đội dựng lều tạm ngay bên bờ sông, lấy mẫu máu từ ghe, ghi nhận lời khai của dân làng và kiểm tra dấu vết. Đêm xuống, sương mù càng dày, không khí lạnh lẽo bao trùm. Hoàng Minh đứng bên bờ sông, ánh mắt trầm tư, sổ tay ướt sương trong tay. Moon nằm cạnh, mắt không rời chiếc ghe, như thể nó cũng cảm nhận được mối nguy đang rình rập. Đội điều tra làm việc xuyên đêm, ánh đèn pin loang loáng trong sương. Nam, thành viên trẻ nhất, than thở, Trung tá, dân làng cứ nói về ma quỷ, làm sao tìm manh mối được. Hoàng Minh đáp, giọng trầm, không có ma quỷ, chỉ có con người che giấu tội ác. Chúng ta phải tìm ra sự thật, dù khó khăn đến đâu. Anh ra lệnh phân tích mẫu máu ngay lập tức, bất chấp cơn bão đang đến gần. Mưa bắt đầu rơi, làm ướt đồng phục và lông Moon, nhưng cả đội không ngừng nghỉ. Hoàng Minh vuốt đầu chú chó, lẩm bẩm, mày là đôi mắt thứ hai của tao, Moon. Anh biết vụ án này sẽ đẩy đội điều tra vào những ngày dài đầy nguy hiểm, nhưng lòng quả cảm của một chiến sĩ công an không cho phép anh chùn bước. Lời nguyền cổ xưa. Sáng sớm, ánh mặt trời yếu ớt xuyên qua màn sương, chiếu lên những dặn dừa nước xanh mướt. Hoàng Minh ngồi trong lán tạm của đội điều tra, dựng vội bên bờ sông Tiền. Trước mặt anh là chiếc vòng bạc, lấp lánh dưới ánh sáng mờ nhạt, những ký tự khắc trên đó gợi lên một bí ẩn cổ xưa. Anh lật từng trang sổ tay, ghi chú chi tiết, vòng bạc, ký tự lạ, máu khô trên ghe, có liên quan. Moon nằm cạnh, tai vểnh, mắt dõi theo từng cử động của Hoàng Minh, như thể nó hiểu anh đang đối mặt với một câu đố hóc búa. Hoàng Minh gọi ông Sáu, một cụ già từng là người giữ đền cổ, đến lán. Ông Sáu, tóc trắng như cước, bước đi chậm rãi với cây gậy tre, ánh mắt đầy ám ảnh. Trung tá, lời nguyền sông Tiền không phải chuyện đùa, ông nói, giọng run run. 100 năm trước, một viên ngọc quý bị đánh cắp từ ngôi đền cổ. Những ai chạm vào ngọc đều mất tích, như bị sông nuốt chửng. Dân làng gọi đó là lời nguyền. Hoàng Minh nhíu mày, không tin vào ma quỷ, nhưng ghi chú cẩn thận. Ngọc quý, ai biết về viên ngọc này? Anh hỏi.
Ông Sáu lắc đầu, chỉ tay về phía rừng dừa nước xa xa. Ngôi đền cổ ở đó, nhưng không ai dám vào. Trung tá, ma quỷ canh giữ. Mun bất ngờ sủa vang, chạy ra ngoài lán, hướng về phía ngôi nhà ngói đỏ của ông Tư, trưởng làng giàu có, người được dân làng kính nể nhưng cũng đầy bí ẩn. Hoàng Minh dẫn Mun đến nhà ông Tư, cách bờ sông vài trăm mét. Ngôi nhà nằm giữa vườn xoài trù phú, mùi trái chín thoảng trong không khí. Mun sủa dữ dội trước một chiếc xe máy cũ đậu trong sân, bánh xe dính đất đỏ, loại đất chỉ có ở rừng dừa nước gần đền cổ. Hoàng Minh ghi chú, ánh mắt sắc lạnh. Đất đỏ này không phải từ vườn xoài, anh nghĩ, nghi ngờ ông Tư đang che giấu điều gì. Đội điều tra trở lại lán, phân tích mẫu máu từ ghe. Kết quả sơ bộ cho thấy máu thuộc về một trong những người mất tích, thằng Tý, 22 tuổi, làm nghề trải lưới. Áp lực từ dân làng và cấp trên ngày càng tăng, yêu cầu đội phải nhanh chóng tìm ra sự thật. Nam, thành viên trẻ, than thở, trung tá, dân làng cứ nói về lời nguyền, làm bọn em rối trí. Hoàng Minh đáp, giọng kiên định, tập trung vào manh mối, không phải mê tín. Chúng ta là công an, không sợ ma quỷ. Anh ra lệnh chuẩn bị khám xét ngôi đền cổ, dù biết rằng rừng dừa nước là nơi nguy hiểm, đặc biệt khi cơn bão miền Tây đang đến gần. Mun nằm cạnh, lông ướt sương, mắt sáng quắc, sẵn sàng cùng Hoàng Minh đối mặt với bí ẩn. Gặp gỡ cô Mai. Sáng hôm sau, mặt trời yếu ớt xuyên qua sương mù, chiếu lên quán nước nhỏ của bà Bảy ven sông Tiền. Quán là một mái lá đơn sơ, vài chiếc ghế gỗ xếp quanh bàn tre, mùi cà phê phin hòa lẫn với hơi nước sông. Hoàng Minh ngồi trên ghế, đồng phục xanh lá còn ướt sương đêm, sổ tay mở sẵn trên bàn. Trước mặt anh là Mai, một cô gái trẻ khoảng 25 tuổi, tóc buộc cao, đôi mắt sâu thẳm nhưng luôn né tránh ánh nhìn. Mun nằm cạnh chân Hoàng Minh, tai vểnh, mắt không rời Mai, như thể nó cảm nhận được một điều bất thường. Hoàng Minh hỏi, giọng trầm, cô Mai, cô nói đã thấy thằng Tý, một trong những người mất tích, gần ngôi đền cổ. Cô thấy gì nữa? Mai nắm chặt mép áo, giọng run, tôi chỉ thấy nó đi ngang qua, trung tá. Tôi làm công cho ông Tư, không biết gì thêm. Đột nhiên, cô làm rơi một chiếc khăn lụa xuống đất, màu xanh nhạt, thêu hoa văn đơn giản. Mun bật dậy, gầm gừ, mũi chạm vào khăn, ngửi thấy mùi dầu máy nồng nặc. Hoàng Minh nhíu mày, nhặt chiếc khăn lên, cẩn thận bỏ vào túi ni lông. Mùi này không phải từ quán nước, anh nghĩ. Ánh mắt sắc lạnh nhìn Mai. Cô gái cúi đầu, tay run rẩy nhưng không nói thêm. Bà Bảy, chủ quán, chen vào, trung tá, con Mai hiền lắm, chỉ tội hay lầm lì. Mấy vụ mất tích làm nó sợ, chắc vậy. Hoàng Minh gật nhẹ, nhưng không bỏ qua chi tiết. Anh ra hiệu cho đội điều tra, Nam, Linh và Hùng ghi lại lời khai của dân làng quanh quán. Cơn mưa bất chợt đổ xuống, làm gián đoạn công việc. Đội phải dựng lều tạm ngay bên bờ sông, quần áo ướt sũng, nhưng Hoàng Minh không cho phép ai nghỉ. Chúng ta không có thời gian, anh nói, giọng kiên định. Mun ngồi cạnh, lông đen bóng ướt mưa, vẫn cảnh giác, mắt dõi theo từng cử động của Mai. Hoàng Minh vuốt đầu chú chó, lẩm bẩm, mày thấy gì ở cô ta, Mun? Anh biết Mai đang giấu điều gì, và chiếc khăn lụa là một manh mối quan trọng. Đội điều tra làm việc đến khuya, phân tích mùi dầu máy, so sánh với các mẫu từ ghe ma. Áp lực từ dân làng và cấp trên ngày càng lớn, nhưng Hoàng Minh vẫn bình tĩnh, ánh mắt sắc bén như lưỡi dao, sẵn sàng đối mặt với hiểm nguy. Ngôi đền cổ trong sương. Chiều muộn, sương mù phủ kín rừng dừa nước, biến mọi thứ thành một bức tranh mờ ảo, như thể cả thế giới bị nuốt chửng bởi màn trắng đục. Hoàng Minh dẫn Mun tiến vào ngôi đền cổ, cách làng Cái Răng vài cây số. Ngôi đền, với những bức tường đá phủ rêu và mái ngói vỡ, toát lên vẻ u ám. Tiếng gió rít qua kẽ lá dừa nước hòa lẫn với tiếng côn trùng, làm không khí thêm nặng nề. Mun đi trước, mũi đánh hơi liên tục, tai vểnh lên như radar. Hoàng Minh, tay cầm đèn pin, đồng phục xanh lá lấp lánh dưới ánh sáng yếu ớt, cẩn thận bước qua những phiến đá lún trong bùn lầy. Mun dừng lại trước một bàn thờ cũ, đất bên dưới có dấu xáo trộn. Hoàng Minh quỳ xuống, dùng dao găm đào lên, phát hiện một cuốn sách da cũ, bìa khắc ký tự giống chiếc vòng bạc. Anh mở sách, ánh mắt lướt qua những dòng chữ viết tay, kể về lời nguyền sông Tiền, một viên ngọc quý bị đánh cắp từ đền, khiến linh hồn những kẻ liên quan bị sông nuốt chửng. Trò bịp, Hoàng Minh lẩm bẩm, nhưng anh biết lời nguyền này đang được ai đó dùng để che giấu tội ác. Anh cẩn thận bỏ cuốn sách vào túi, quyết định mang về phân tích. Đột nhiên, Mun sủa vang, lao vào bóng tối trong rừng dừa nước. Hoàng Minh gọi, nhưng chú chó đã biến mất trong sương mù. Anh chạy theo, tim đập mạnh,
lo lắng cho người bạn trung thành. Rừng dừa nước tối đen, ánh đèn pin chỉ chiếu được vài mét. Một bóng người lướt qua, nhanh như ma quỷ, mặc áo đen, khuôn mặt ẩn trong bóng tối. Hoàng Minh rút súng ngắn, hét, đứng lại. Không có tiếng trả lời, chỉ có tiếng lá xào xạc. Anh tìm Moon suốt 2 tiếng, chân lún trong bùn lầy, quần áo ướt sũng, mồ hôi trộn lẫn với sương lạnh. Cuối cùng, Moon trở về, miệng ngậm một mảnh vải rách, có mùi dầu máy giống chiếc khăn của Mai. Hoàng Minh thở phào, vuốt đầu chú chó, mày làm tao lo chết, Moon. Nhưng ánh mắt anh tối lại, bóng người trong sương là ai? Anh ra lệnh cho đội điều tra tập trung vào khu vực đền cổ, dù biết rằng rừng dừa nước là nơi nguy hiểm, đặc biệt khi đêm xuống. Phục kích bên sông. Đêm thứ 3, Hoàng Minh và Moon đi tuần tra dọc sông Tiền, tìm kiếm Moon sau khi nó đuổi theo bóng người gần ngôi đền cổ. Sương mù dày đặc, tiếng nước vỗ và tiếng côn trùng kêu làm không khí thêm căng thẳng. Đột nhiên, 3 bóng người xuất hiện từ bụi lau sậy, dao lăm lăm trong tay. Hoàng Minh rút súng ngắn, hét lớn, đứng yên. Nhưng một tên lao tới, chém thẳng vào anh. Hoàng Minh né được, nhưng lưỡi dao sượt qua vai, làm máu chảy thấm đỏ đồng phục xanh lá. Đúng lúc đó, Moon lao ra từ bóng tối, cắn mạnh vào tay kẻ tấn công, khiến hắn gào lên đau đớn. Hoàng Minh bắn chỉ thiên, làm 2 tên còn lại bỏ chạy vào rừng dừa nước. Moon đuổi theo, nhưng Hoàng Minh gọi nó lại, không muốn chú chó trung thành gặp nguy hiểm thêm. Anh ôm vai, máu chảy xuống tay, nhưng vẫn kiểm tra kẻ bị bắt. Hắn không mang giấy tờ, chỉ lẩm bẩm, ông trùm sẽ không tha. Đội điều tra, Nam, Linh và Hùng đến hỗ trợ, đưa Hoàng Minh về trạm xá tạm. Cả đội làm việc xuyên đêm, phân tích dấu vết từ vụ phục kích, tìm kiếm tung tích 2 kẻ chạy thoát. Nam lo lắng, trung tá, bọn chúng biết chúng ta đang điều tra, có nên xin thêm người? Hoàng Minh, dù đau, lắc đầu, chúng ta phải tự lực. Dân làng đang trông cậy vào chúng ta. Moon nằm cạnh, mắt sáng quắc, như thể nó hiểu sứ mệnh của đội. Sự nguy hiểm của vụ án ngày càng rõ, nhưng Hoàng Minh và đội điều tra không chùn bước. Bí mật của ông Tư. Sáng hôm sau, Hoàng Minh, vai băng bó, đến nhà ông Tư, một ngôi nhà ngói đỏ nằm giữa vườn xoài trù phú. Mùi trái chín thoảng trong không khí, nhưng không át được sự căng thẳng. Ông Tư, dáng khắc khổ nhưng ánh mắt sắc lẹm, tiếp Hoàng Minh trong phòng khách, mùi nhang thoang thoảng từ bàn thờ tổ tiên. Moon đi quanh sân, sủa dữ dội trước một chiếc xe máy cũ, bánh xe dính đất đỏ từ rừng dừa nước. Hoàng Minh hỏi, ông Tư, ông biết gì về chiếc ghe ma, hay về những người mất tích? Ông Tư lắc đầu, giọng bình thản, tôi chỉ là trưởng làng, trung tá, làm sao biết chuyện ma quỷ. Nhưng Hoàng Minh không tin. Anh nhận ra đất đỏ trên xe máy giống hệt đất gần ngôi đền cổ. Moon ngửi thấy mùi dầu máy từ một góc sân, nơi có vài thùng hàng phủ bạt. Hoàng Minh yêu cầu kiểm tra, nhưng ông Tư từ chối, viện lý do tài sản riêng. Đội điều tra, gồm Nam và Linh, hỗ trợ Hoàng Minh lục soát, bất chấp sự phản đối của ông Tư. Họ tìm thấy một mảnh ngọc quý giấu trong thùng hàng, lấp lánh dưới ánh nắng. Hoàng Minh nhìn ông Tư, giọng lạnh, ông giải thích thế nào đây? Ông Tư tái mặt, nhưng vẫn giữ vẻ bình tĩnh, tôi mua ngọc từ chợ, không biết gì về vụ án. Hoàng Minh ra lệnh theo dõi ông Tư, biết rằng ông là một mảnh ghép quan trọng. Đội điều tra làm việc trong cơn bão, gió rít qua vườn xoài, làm gián đoạn liên lạc. Hoàng Minh và Moon đứng dưới mưa, quần áo ướt sũng, ánh mắt kiên định. Nam than thở, trung tá, bão thế này làm sao theo dõi nổi. Hoàng Minh đáp, chúng ta là công an, bão hay nguy hiểm cũng không được dừng lại. Moon gầm gừ, như đồng tình với chủ. Đội làm việc đến khuya, phân tích mảnh ngọc, so sánh với vòng bạc, biết rằng họ đang tiến gần hơn đến sự thật, nhưng cũng đối mặt với nguy cơ lớn hơn. Đêm theo dõi nguy hiểm. Dưới màn sương dày đặc, Hoàng Minh và Moon ẩn mình sau đám lau sậy gần bến ghe, cách làng Cái Răng vài trăm mét. Tiếng thuyền máy vang lên, phá tan sự tĩnh lặng của đêm. Kiệt, gã đàn ông lầm lì, khập khiễng, bước xuống thuyền, tay cầm bao tải nặng. Ông Tư xuất hiện từ bóng tối, trao đổi một gói hàng nhỏ, ánh mắt lén lút. Moon gầm gừ, suýt làm lộ vị trí, khiến Hoàng Minh phải kéo nó vào bụi cây. Đột nhiên, một phát súng vang lên từ thuyền, đạn sượt qua vai Hoàng Minh, làm anh ngã xuống. Moon lao ra, cắn vào chân Kiệt, khiến hắn thét lên và làm rơi bao tải. Hoàng Minh nhanh chóng đứng dậy, khống chế Kiệt bằng còng số 8, dù máu từ vai vẫn chảy. Ông Tư chạy thoát vào rừng dừa nước, để lại bao tải chứa vài viên ngọc quý. Đội điều tra, Nam, Linh và Hùng đến hỗ trợ, nhưng một cơn bão bất ngờ ập đến, gió rít mạnh,
làm gián đoạn cuộc truy đuổi. Hoàng Minh ra lệnh phong tỏa bến ghe, nhưng đội phải làm việc trong mưa gió, quần áo ướt sũng, đèn pin chập chờn. Linh lo lắng, trung tá, bọn chúng có vũ khí. Chúng ta cần cẩn thận hơn. Hoàng Minh gật đầu, ghi lại biển số thuyền máy, ánh mắt kiên định, chúng ta sẽ bắt được ông Tư. Không ai thoát được công lý. Moon, lông ướt nhẹp, đứng cạnh, mắt sáng quắc, sẵn sàng tiếp tục hành trình nguy hiểm. Phát hiện trong rừng dừa nước. Sau vụ theo dõi, Hoàng Minh dẫn đội điều tra vào sâu trong rừng dừa nước, nơi Moon đánh hơi mùi dầu máy và thuốc lá. Sương mù dày đặc, ánh đèn pin chỉ chiếu được vài mét, làm không khí thêm ngột ngạt. Moon đào dưới một gốc dừa, lộ ra một hộp gỗ chứa hàng chục viên ngọc quý lấp lánh và một danh sách tên, trong đó có 3 người mất tích, Tý, Lan và Hảo. Hoàng Minh đọc danh sách, ánh mắt tối lại, đây không phải lời nguyền. Đây là một đường dây tội phạm. Đột nhiên, một vụ nổ nhỏ vang lên từ xa, làm đất đá văng tứ tung. Moon rên lên, chân bị một mảnh sắt găm vào, máu thấm đỏ lông đen bóng. Hoàng Minh vội kiểm tra chú chó, băng bó vết thương bằng khăn tay, tim đập mạnh vì lo lắng. Mày không được bỏ tao, Moon, anh thì thầm, giọng run nhẹ. Đội điều tra nhanh chóng sơ tán, nhưng Linh phát hiện thêm một bẫy nổ khác, khiến cả đội phải di chuyển cẩn thận trong bóng tối. Họ làm việc không ngừng, phân tích ngọc quý và danh sách, dù thiếu ngủ và kiệt sức. Nam than thở, trung tá, bọn chúng đặt bẫy khắp nơi. Chúng ta đang liều mạng. Hoàng Minh đáp, liều mạng là công việc của chúng ta. Vì dân làng, chúng ta không được dừng lại. Moon, dù bị thương, vẫn đánh hơi, dẫn đội đến một khu vực mới trong rừng, làm nổi bật sự trung thành và quả cảm. Đối đầu với Kiệt, Hoàng Minh và đội điều tra lần theo biển số thuyền đến một lán trại trong rừng dừa nước. Kiệt, gã đàn ông khập khiễng, đang đếm ngọc quý trong lán, không biết mình bị bao vây. Hoàng Minh xông vào, súng chĩa thẳng, Kiệt, giơ tay lên. Kiệt hoảng loạn, cố chạy, nhưng Moon lao tới, cắn vào chân hắn, làm hắn ngã xuống. Đội điều tra khống chế Kiệt, tìm thấy một mảnh giấy trong túi hắn, ghi, đền cổ, đêm trăng rằm. Kiệt, mặt tái mét, khai rằng hắn chỉ là tay sai cho ông trùm sông Tiền, nhưng không biết danh tính thật. Hoàng Minh ép hỏi, nhưng Kiệt chỉ lẩm bẩm, đêm trăng rằm, tất cả sẽ kết thúc. Đội điều tra phân tích mảnh giấy, làm việc suốt đêm để chuẩn bị cho đêm trăng rằm. Áp lực từ cấp trên và sự sợ hãi của dân làng khiến cả đội căng thẳng. Nam lo lắng, trung tá, nếu ông trùm có vũ khí, chúng ta làm sao đối phó? Hoàng Minh đáp, chúng ta có Moon, và chúng ta có nhau. Công lý sẽ thắng. Moon nằm cạnh, vết thương ở chân vẫn đau, nhưng ánh mắt nó vẫn sắc bén, sẵn sàng chiến đấu. Sự thật về Mai. Hoàng Minh quay lại quán nước bà Bảy, đối chất với Mai. Cô gái bật khóc, thừa nhận bị Kiệt ép vận chuyển ngọc quý, nhưng thể không liên quan đến các vụ mất tích. Moon, dù bị thương, vẫn đánh hơi túi của Mai, tìm thấy một chiếc vòng bạc giống hệt chiếc đầu tiên. Hoàng Minh nhíu mày, cô nói thật, hay đây là một phần của lời nguyền? Mai run rẩy, kể rằng cô tìm thấy vòng bạc gần đền cổ, nhưng không dám nói vì sợ bị liên lụy. Hoàng Minh ra lệnh tạm giữ Mai để điều tra thêm. Đội phân tích vòng bạc, phát hiện nó được làm từ cùng loại hợp kim với ngọc quý trong hộp gỗ. Cả đội làm việc suốt đêm, so sánh manh mối, đối mặt với áp lực từ dân làng và cấp trên. Linh báo cáo, trung tá, hợp kim này chỉ có ở một mỏ ngọc gần đây. Ông trùm chắc chắn có liên quan đến mỏ. Hoàng Minh gật đầu, biết rằng Mai có thể là nạn nhân, nhưng không loại trừ khả năng cô là một mắt xích trong đường dây tội phạm. Moon nằm cạnh, thở hổn hển vì vết thương, nhưng vẫn cảnh giác, làm nổi bật sự trung thành và quả cảm của chú chó. Đột kích kho hàng. Hoàng Minh dẫn đội điều tra đột kích kho hàng ẩn trong rừng dừa nước, dưới ánh trăng mờ nhạt. Moon lao vào trước, cắn tay một tên tội phạm đang cố bỏ trốn, làm rơi bao ngọc quý. Đột nhiên, một gã khác vung dao về phía Moon, khiến Hoàng Minh phải lao vào đẩy chú chó ra, bị thương nhẹ ở tay. Một vụ nổ nhỏ từ bẫy của tội phạm làm Hùng, thành viên đội điều tra, bị thương nặng. Cả đội làm việc trong hoảng loạn, đưa Hùng đi cấp cứu, trong khi Hoàng Minh và Moon tiếp tục khống chế bọn tội phạm. Tình huống nguy hiểm làm nổi bật sự hy sinh và lòng quả cảm của đội, khi họ phải đối mặt với cái chết để bảo vệ công lý. Bí mật dưới hầm đền. Đêm trăng rằm, sương mù bao phủ ngôi đền cổ, ánh trăng chiếu lên bàn thờ cũ, tạo bóng đen ma mị. Hoàng Minh, tay cầm súng ngắn, dẫn Moon và đội điều tra vào đền. Moon đánh hơi, dẫn đến một phiến đá dưới bàn thờ. Hoàng Minh đẩy phiến đá, lộ ra một hầm bí mật. Bên dưới, ông Tư và một người đàn ông lạ mặt, ông trùm sông Tiền,
đang trao đổi ngọc quý. Hoàng Minh hét, không ai được nhúc nhích. Một cuộc đụng độ nổ ra. Ông trùm rút súng, bắn về phía Hoàng Minh, làm anh ngã xuống. Mun lao vào, cắn vào tay ông trùm, khiến hắn làm rơi súng. Đội điều tra khống chế cả hai, nhưng hầm bắt đầu rung chuyển, đất đá rơi lả tả. Hoàng Minh kéo Mun ra khỏi hầm ngay trước khi nó sập, cứu cả đội. Cả đội làm việc trong điều kiện thiếu ánh sáng, đối mặt với nguy cơ bị kẹt. Hoàng Minh, dù kiệt sức, vẫn chỉ đạo đội hoàn thiện việc bắt giữ, làm nổi bật lòng quả cảm. Lời thú tội. Tại đồn công an, ông Tư thú nhận đã dùng lời nguyền sông Tiền làm vỏ bọc để che giấu đường dây buôn lậu ngọc quý. Những người mất tích, Tý, Lan và Hảo là nhân chứng vô tình phát hiện hoạt động của hắn, bị thủ tiêu để giữ bí mật. Ông trùm sông Tiền hóa ra là một doanh nhân quyền lực từ thành phố, lợi dụng làng Cái Răng làm nơi trung chuyển. Hoàng Minh và đội điều tra đối mặt với áp lực từ các thế lực bảo kê ông trùm, nhận được những cuộc gọi đe dọa. Đội làm việc ngày đêm, hoàn thiện hồ sơ, dù kiệt sức. Linh báo cáo, trung tá, chúng ta có bằng chứng đủ để kết tội, nhưng bọn bảo kê sẽ không để yên. Hoàng Minh đáp, cứ để chúng đến. Công lý không bao giờ khuất phục. Sự hy sinh thầm lặng. Vài ngày sau, Hoàng Minh bị một nhóm tay sai của ông trùm phục kích trên đường về làng. Một tên bắn vào anh, nhưng Mun lao ra, cắn vào chân kẻ tấn công, giúp Hoàng Minh thoát chết. Anh bị thương ở chân, máu thấm đỏ đồng phục, nhưng vẫn dẫn đội tiếp tục điều tra, truy quét tàn dư của đường dây buôn lậu. Đội làm việc không ngừng, đối mặt với những mối đe dọa liên tiếp. Nam lo lắng, trung tá, anh bị thương nặng, cần nghỉ. Hoàng Minh lắc đầu, chúng ta không làm vì danh tiếng, mà vì dân làng, vì công lý. Mun, dù chân vẫn băng bó, vẫn đi bên Hoàng Minh, ánh mắt kiên định, làm nổi bật sự trung thành và quả cảm. Bình minh bên sông Tiền. Bình minh rực rỡ, ánh nắng xuyên qua sương mù, chiếu lên dòng sông Tiền lấp lánh. Dân làng Cái Răng tụ tập bên bờ, cảm ơn đội điều tra vì đã mang lại bình yên. Hoàng Minh, mệt mỏi nhưng kiên định, ngồi trên ghế gỗ, vuốt ve Mun. Chú chó ngậm một mảnh ngọc quý cuối cùng từ bờ sông, như lời nhắc nhở về những hiểm nguy đã qua. Hoàng Minh nhìn dòng sông, biết rằng hành trình bảo vệ công lý chưa bao giờ kết thúc. Đội điều tra, dù kiệt sức, vẫn đứng thẳng, đồng phục xanh lá lấp lánh dưới nắng, thể hiện lòng quả cảm của công an nhân dân Việt Nam.